Dạ vâng, xin cảm ơn hai giọng ca rất tuyệt vời của chúng ta. Xin cả nhà cho một tràng vỗ tay thật lớn để chúc mừng cho hai giọng ca đã vừa thể hiện cho cả nhà mình một ca khúc rất tuyệt vời. Dạ vâng, xin phép Bắc Cường thay mặt cho câu lạc bộ Thắp Sáng Niềm Đam Mê đến đây và đứng đây và rất vinh dự và tự hào khi được chào đón cả nhà mình đến với sinh nhật câu lạc bộ G7X Đam Mê Ca Hát lần thứ 2. Xin cả nhà mình cho một tràng vỗ tay để Bắc Cường đỡ run đúng không ạ? Cảm ơn cả nhà thân yêu rất nhiều. Dạ vâng, trong không khí của câu lạc bộ sinh nhật câu lạc bộ Đam Mê Ca Hát G7X lần thứ 2 thì trong cả nước chúng ta, cả nước Việt Nam chúng ta có đang chung một nỗi buồn riêng của nhân dân miền Trung và hòa chung trong không khí của đất nước, chúng ta không thể nào đứng nhìn và chịu được những cảnh mà thiên tai lũ lụt đang hoành hành miền Trung. Ví dụ như các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị đang chịu thiên tai lũ lụt. Và sau đây Bắc Cường xin đại diện cho câu lạc bộ G7X Đam Mê Ca Hát xin cảm ơn các tình yêu, các mạnh thường quân đã ủng hộ cho câu lạc bộ và ủng hộ cho miền Trung. Xin được giới thiệu chị Hà Tiên 100.000 đồng, anh Nguyễn Nam 100.000 đồng, anh Minh Quý 100.000 đồng, anh Nguyễn Mạnh Được 200.000 đồng, anh Công Thành 100.000 đồng, anh Sử Trần 100.000 đồng, chị Nguyễn Hạnh 200.000 đồng, chị chủ tịch câu lạc bộ G7X Đam Mê Ca Hát Nguyễn Hòa 2.000.000 đồng, anh Trần Đoán chủ tịch câu lạc bộ Vui Chơi Ca Hát 200.000 đồng. Dạ vâng, có một cánh tay giơ lên từ phía dưới, đó là anh Đào Cường, một nhân vật đẹp trai nhất mảnh đất Thanh Hóa, ủng hộ cho câu lạc bộ cho miền Trung 200.000 đồng. Cảm ơn anh, cả nhà mình cho một tràng vỗ tay thật lớn ạ. Dạ vâng, trong không khí vui của câu lạc bộ G7X Đam Mê Ca Hát sinh nhật lần thứ 2 và trong không khí nỗi buồn chung của cả nước thì Bắc Cường đại diện cho câu lạc bộ Thắp Sáng Niềm Đam Mê xin gửi tới cả nhà ca khúc và xin được sẻ chia cho miền Trung đang chịu cảnh thiên tai lũ lụt. Ca khúc được mang tên Miền Trung Yêu Dấu. Mời cả nhà mình cùng thưởng thức ạ. Lâu lắm chưa về thăm lại miền Trung miền yêu dấu xưa, tìm lại nụ hôn năm nào đánh mất trong một chiều mưa. Không biết bấy trừ ai có còn như đến bên nhau như câu thề xưa hẹn hò trong mưa. Ai đã quên rồi câu chuyện thần tiên ngày thơ dẫn xa, bỏ lại hàng dương xanh sao dù bóng bên bờ phù sa. Mây thấm mưa gì dâng nỗi sầu nơi chốn quê xưa, vui trên trời đỏ dấu yêu thua nào. Nhớ ai đứng bên cầu trường bông ngà hoa khô ngưng ngừ chờ nhau. Nhớ ai hoa phương rơi đầy lối xưa bây trừ, chỉ riêng mình anh Phương ơi có hay. Tiếng về sao xuyên đêm hè lẫn trong sương mờ chẳng về ngả nghiêng khắp nẻo đường quê. Chốn xưa sương lạnh vai mềm bởi em xa rồi, chỉ riêng mình anh lặng im bóng đêm. Xin cả nhà mình cho một tràng vỗ tay để hòa khung không khí vui niềm vui sinh nhật câu lạc bộ G7X Đam Mê Ca Hát. Cảm ơn cả nhà thân yêu rất nhiều ạ.
ai đã quên rồi câu chuyện thần tiên ngày thơ dẫn xa. Bỏ lại hàng giếng xanh sao dù bám bên bờ phù sa. Mây thấm mưa gì chân nỗi sầu, nơi chốn quê xưa cuối chân trời đỏ dấu yêu thua nào. Những khi tan trường bông gà hoa khô ngất ngơ chờ nhau. Nhớ ai hoa phương rơi đầy lối xưa bay chưa, chỉ riêng mình anh phương ơi có hay. Tiếng về sao xuyên đêm hè lẫn trong sương mờ, chẳng thể ngả nghiêng khắp nẻo đường quê. Chốn xưa sương lạnh vai mềm, bởi em xa rồi chỉ riêng mình anh lặng im bóng đêm. Hò đêm nay vô về xe lòng, có ai còn chuộc riêng lòng cho nhau. Hò ơi đêm nay anh về qua cầu, bóng riêng còn đó như người xưa đâu. Con chúng truyền lòng cho nhau. Hò ơi đêm nay anh về qua cầu, bóng riêng còn đó nhưng người cảm ơn những tràng vỗ tay của cả nhà thân yêu rất nhiều ạ. Dạ vâng, câu lạc bộ G7X đam mê ca hát vẫn đang thiết tha ra diết kêu gọi những mạnh thường quân ủng hộ cho đồng bào miền Trung để chúng ta cùng chung tay góp sức với tinh thần tương thân tương ái, chia ngọt sẻ bùi, nhường cơm sẻ áo để cho dân dân miền Trung sớm có cuộc sống ấm no hạnh phúc. Cảm ơn cả nhà thân yêu rất nhiều ạ.